Đây là chuyến tàu mà chúng tôi đang đi từ Viên sang Veni của Ý, và chuyến tàu bắt đầu đi vào lúc 6:30 và đến Ý khoảng 14 giờ chiều. Hàng ngày thì các cái cặp tàu nó sẽ chạy giữa Viên và Ý, và chúng ta có thể mua vé ở tại Viên hoặc cũng có thể mua vé ở tại Ý để đi và về. Sóng này em xem lại có một lần em hoặc là Cường chụp của anh cái alo.